chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá cuộc đời và hành trình giác ngộ của một trong những nhân vật vĩ đại nhất trong lịch sử Phật giáo, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Ngài không chỉ là vị Phật đã khai sáng con đường thoát khổ, mà còn là biểu tượng của trí tuệ, lòng từ bi và sự kiên trì vượt qua mọi thử thách. Bạn có bao giờ tự hỏi, điều gì khiến một vị thái tử từ bỏ tất cả vinh hoa phú quý để bước vào hành trình tìm kiếm chân lý? Hay vì sao hình ảnh Ngài dưới cội Bồ Đề lại là biểu tượng thiêng liêng của sự giác ngộ? Hãy cùng kênh Phật Tâm khám phá những bí ẩn liên quan đến sự giác ngộ của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni nhé! Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, tên thật là Tất Đạt Đa họ Cổ Đàm, sinh ra trong một gia đình hoàng tộc ở vương quốc Ca Tỳ La Vệ, miền Bắc Ấn Độ cổ đại. Cha Ngài là vua Tịnh Phạn thuộc dòng tộc Sát Đế Lợi, một dòng dõi chiến binh và quý tộc, còn mẹ Ngài là Hoàng hậu Ma Gia, con gái vua nước láng giềng thuộc dòng tộc Câu Ly. Cuộc đời Ngài từ thuở lọt lòng đã được bao bọc trong sự xa hoa, nhưng những biến cố xảy ra từ sớm đã khơi mở một hướng đi khác biệt. Chỉ sau 7 ngày sinh thái tử, Hoàng hậu Ma Gia qua đời, để lại nỗi mất mát trong gia đình hoàng gia. Thái tử được dì của mình, bà Mahaba Sabha Đề, nuôi dưỡng và trở thành người mẹ thứ hai, luôn sát cánh bên Ngài. Từ nhỏ, Ngài đã được tiếp thu nền giáo dục ưu việt theo truyền thống Bà La Môn, giúp Ngài có trí tuệ sắc bén và sự hiểu biết sâu rộng về các đạo lý tôn giáo, triết học. Dù sống trong nhung lụa, Thái tử Tất Đạt Đa vẫn không thoát khỏi sự bất an. Mỗi ngày trôi qua, Ngài chứng kiến và cảm nhận những đau khổ mà con người không thể tránh khỏi, từ sinh, lão, bệnh, tử, cho đến những áp lực từ chiến tranh và xung đột xung quanh. Từ những suy tư đó, Ngài nhận ra rằng sự phù phiếm và vô thường của cuộc sống hoàng gia không thể mang lại hạnh phúc và sự giải thoát thật sự. Năm 29 tuổi, trong một quyết định can đảm, Ngài rời bỏ cung điện, từ bỏ quyền lực và gia đình, tìm con đường thoát khỏi đau khổ. Bắt đầu hành trình tu học, Thích Ca Mâu Ni đến vùng Ma Kiệt Đà và tìm gặp các bậc hiền triết thời đó như Alala Kalama và Uất Đầu Lam Phất để học thiền định và những phương pháp hành trì. Ngài cũng trải qua 6 năm tu khổ hạnh bên dòng sông Ni Liên Thiền, tự ép bản thân vào những giới hạn khắc nghiệt của cơ thể. Tuy nhiên, Ngài sớm nhận ra rằng khổ hạnh không phải là cách đạt đến sự hiểu biết sâu sắc và giải thoát. Bỏ qua lối khổ hạnh cực đoan, Thích Ca Mâu Ni chuyển sang thiền định dưới cội Bồ Đề tại Gaya. Tại đây, Ngài tập trung suy ngẫm về bản chất của khổ đau qua tứ diệu đế và thập nhị nhân duyên. Sau nhiều ngày thiền định không ngừng nghỉ, ở tuổi 30 năm, Ngài đạt đến giác ngộ, thấu hiểu toàn bộ chân lý về sinh tử luân hồi và con đường giải thoát. Từ đó, Thích Ca Mâu Ni chính thức trở thành Đức Phật, vị thầy của chúng sinh, người đã tìm thấy con đường đưa con người thoát khỏi biển khổ. Trong suốt 45 năm sau khi giác ngộ, Đức Phật không ngừng thuyết pháp, độ chúng sinh và lan tỏa giáo lý về từ bi và trí tuệ. Ngài gặp gỡ đủ mọi thành phần trong xã hội, từ vua chúa, tướng quân đến dân thường và những người nghèo khổ. Tuy nhiên, hành trình của Ngài không phải lúc nào cũng thuận lợi. Nhiều lần, Đức Phật và các đệ tử bị thử thách và thậm chí bị chế giễu, như câu chuyện về việc đệ tử của Ngài bị vua Tần Bà Sa La đe dọa và chỉ trích. Khi đã hoàn thành sứ mệnh, Đức Phật nhập Niết Bàn ở tuổi 80, để lại giáo pháp trường tồn với thời gian. Các đệ tử của Ngài đã tóm tắt cuộc đời Ngài thành 8 sự kiện quan trọng: xuất thai, đản sinh, xuất gia, khổ hạnh, thành đạo, chuyển pháp luân, thuyết pháp và cuối cùng là nhập Niết Bàn. Trong nghệ thuật Phật giáo, cuộc đời Đức Phật được biểu thị qua những hình ảnh sống động và ý nghĩa, như cảnh Ngài thiền định dưới cội Bồ Đề, cảnh đản sinh dưới cây Sa La và cảnh Ngài nằm nghiêng trong tư thế nhập Niết Bàn. Một ví dụ điển hình là bức tranh tại động Mạc Cao, hang động số 290 thời Bắc Chu, mô tả các sự kiện quan trọng trong cuộc đời Đức Phật một cách sinh động và chân thực, giúp người chiêm ngưỡng cảm nhận được hành trình giác ngộ phi thường của Ngài. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni giác ngộ là nhờ một hành trình dài của sự tìm kiếm chân lý, kết hợp với những phẩm chất nổi bật và phương pháp tu tập sâu sắc. Dưới đây là những lý do chính giải thích vì sao Đức Phật có thể giác ngộ. Sự nhận thức sâu sắc về khổ đau trong cuộc sống. Ngay từ nhỏ, Thái tử Tất Đạt Đa đã sống trong cung điện nơi được cha Ngài vua Tịnh Phạn bảo vệ khỏi mọi bất hạnh để Ngài không thấy những đau khổ của cuộc sống. Tuy nhiên,
Trong một chuyến đi ra ngoài hoàng cung, Thái tử đã chứng kiến 4 cảnh tượng: một người già, một người bệnh, một xác chết và một nhà sư. Đây là 4 sự kiện đánh dấu bước ngoặt quan trọng trong nhận thức của Ngài về bản chất của cuộc đời. Thái tử nhận thấy rằng tất cả chúng sinh đều không tránh khỏi vòng sinh, lão, bệnh, tử, và điều này đã thôi thúc Ngài tìm kiếm con đường thoát khỏi khổ đau, không chỉ cho mình mà cho tất cả chúng sinh. Quyết định từ bỏ vương giả và sự dũng cảm xuất gia. Sau khi nhận thức về khổ đau và sự vô thường của cuộc sống, Thái tử Tất Đạt Đa không thể tiếp tục sống trong cung điện xa hoa. Ngài quyết định từ bỏ cuộc sống vương giả và gia đình để tìm con đường chấm dứt mọi khổ đau. Đây là một quyết định đòi hỏi sự dũng cảm vô biên, vì nó đồng nghĩa với việc từ bỏ mọi an nhàn và thân thương để bước vào một cuộc sống tu tập khắc khổ. Những năm tháng tu tập và thử nghiệm con đường khổ hạnh, khi bắt đầu hành trình xuất gia, Thái tử đã đi học với các bậc thầy lớn thời bấy giờ như Alalaka Lama và Uất Đầu Lam Phất. Dưới sự chỉ dẫn của họ, Ngài học các pháp thiền định và đạt đến các tầng thiền cao. Tuy nhiên, dù đã đạt đến những cảnh giới thiền định sâu sắc, Ngài vẫn nhận thấy rằng những trạng thái này không giúp chấm dứt hoàn toàn khổ đau và vô minh. Sau đó, Ngài tiếp tục tu tập theo con đường khổ hạnh, thực hiện những phương pháp như nhịn ăn đến mức chỉ còn da bọc xương và hầu như không còn sức lực. Tuy nhiên, Ngài nhận ra rằng khổ hạnh cực đoan không thể đem lại giải thoát vì nó chỉ tạo thêm đau khổ mà không dẫn đến sự giác ngộ. Từ đây, Ngài quyết định chọn con đường trung đạo, tránh xa cả khổ hạnh khắc nghiệt và hưởng thụ dục lạc. Phương pháp trung đạo và con đường dẫn đến giác ngộ. Sau khi từ bỏ lối sống khổ hạnh, Thái tử hồi phục sức lực và chọn con đường trung đạo, một con đường cân bằng giữa hai cực đoan là khổ hạnh và hưởng lạc. Ngài chọn một nơi yên tĩnh dưới gốc cây Bồ Đề tại Gaya và bắt đầu thiền định sâu sắc. Ở đây, Ngài quán chiếu về tứ diệu đế và thập nhị nhân duyên, những nguyên lý giải thích bản chất của khổ đau, nguyên nhân của khổ đau, cách chấm dứt khổ đau và con đường dẫn đến giác ngộ. Tứ diệu đế. Đây là 4 chân lý cao cả mà Đức Phật nhận thức được, gồm khổ đế, dukkha, sự thật về khổ. Khổ đau là một phần không thể tránh khỏi trong cuộc sống. 2. Tập đế, samudaya, nguyên nhân của khổ. Khổ đau phát sinh từ lòng tham, sân hận và si mê. 3. Diệt đế, nirodha, sự chấm dứt khổ. Có thể đạt đến trạng thái không còn khổ đau thông qua sự chấm dứt tham ái và vô minh. 4. Đạo đế, magga, con đường diệt khổ. Con đường dẫn đến sự chấm dứt khổ đau là bát chánh đạo, bao gồm những quy tắc đạo đức và phương pháp tu tập để đạt đến sự giác ngộ. Thập nhị nhân duyên. Đây là chuỗi các nguyên nhân tạo thành vòng luân hồi sinh tử, từ vô minh đến hành động, đến sinh ra, già đi và chết. Qua việc quán chiếu thập nhị nhân duyên, Ngài nhận ra cách thức mà con người bị kẹt trong vòng sinh tử và làm thế nào để thoát ra khỏi vòng luân hồi đó, sự giác ngộ dưới cội Bồ Đề. Sau một đêm dài thiền định và quán chiếu sâu sắc, Đức Phật đã đạt đến giác ngộ khi nhìn thấu bản chất của mọi khổ đau và cách chấm dứt chúng. Ngài đạt đến trạng thái giác ngộ hoàn toàn, giải thoát tối thượng, trở thành một vị Phật. Trạng thái giác ngộ này không chỉ là sự hiểu biết lý thuyết, mà còn là một sự chuyển hóa nội tâm, toàn diện, nơi mọi phiền não được diệt trừ và trí tuệ viên mãn về thực tại được khai mở. Lòng từ bi và sự kiên trì Đức Phật không dừng lại sau khi đạt được giác ngộ, mà Ngài đã dành 45 năm tiếp theo để đi thuyết pháp, chia sẻ con đường dẫn đến giải thoát với mọi chúng sinh. Sự từ bi vô hạn của Ngài thúc đẩy Ngài đi khắp nơi để truyền bá giáo pháp, mặc dù Ngài phải đối diện với nhiều khó khăn, phản đối và thậm chí là nguy hiểm. Ngài đã kiên trì trong việc truyền dạy những chân lý sâu sắc mà Ngài đã tự mình chứng ngộ, với mong muốn giúp tất cả mọi người đạt đến sự giải thoát như Ngài. Những kiếp sống trước tích lũy công đức và trí tuệ. Theo giáo lý Phật giáo, Đức Phật không đạt được giác ngộ một cách ngẫu nhiên, mà kết quả của sự tích lũy công đức và trí tuệ qua nhiều kiếp sống. Trong nhiều kiếp trước, Ngài đã từng làm Bồ Tát, không ngừng tu tập, giúp đỡ chúng sinh và tích lũy từ bi trí tuệ để đạt đến giác ngộ cuối cùng. Sự tích lũy này chính là nền tảng giúp Ngài trở thành một bậc giác ngộ khi kiếp sống chín muồi. Những phẩm chất độc đáo của Đức Phật. Đức Phật có những phẩm chất đặc biệt mà không phải ai cũng có, gồm trí tuệ, lòng kiên trì và sự nhạy cảm với khổ đau. Ngài có khả năng quán chiếu sâu sắc và tự vấn nội tâm,
cùng với ý chí vượt qua mọi cám dỗ và khó khăn để tìm ra chân lý. Đây là những phẩm chất giúp Ngài đạt đến giác ngộ, trở thành một vị Phật, người khai mở con đường thoát khỏi sinh tử cho tất cả chúng sinh. Kết luận, con đường giác ngộ của Đức Phật là một hành trình dài và đầy thử thách nhờ vào sự quyết tâm, trí tuệ, lòng từ bi và những công đức tích lũy qua nhiều kiếp sống. Qua việc quán chiếu tứ diệu đế và thập nhị nhân duyên, Ngài đã khám phá ra bản chất của khổ đau và con đường dẫn đến giải thoát. Những phẩm chất này không chỉ làm cho Đức Phật đạt đến giác ngộ, mà còn giúp Ngài truyền dạy những chân lý sâu sắc để mang lại hạnh phúc và giải thoát cho chúng sinh. Cuộc đời Đức Phật Thích Ca Mâu Ni từ lúc sinh ra đến khi giác ngộ và nhập Niết Bàn là một hành trình của sự từ bỏ, tìm kiếm, giác ngộ và cứu độ. Những di sản Ngài để lại không chỉ là giáo pháp, mà còn là tấm gương sáng về lòng từ bi và trí tuệ, để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng hàng triệu người qua nhiều thế hệ. Di sản của Ngài không chỉ sống mãi trong lòng Phật tử, mà còn góp phần xây dựng nền văn hóa tâm linh cho toàn nhân loại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay. Nếu bạn cảm thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn like và đăng ký để theo dõi kênh Phật Tâm và đón xem những video thú vị khác về Phật giáo. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.